rằng sống hẹp hòi, lòng dạ nhỏ nhen, dễ chết sớm. Lữ bố dạy ta rằng chơi với quá nhiều người, cuối cùng chẳng ai dám chơi cùng. Tào Thục dạy ta rằng trên đời không có anh em, chỉ có lợi ích. Mã Tắc dạy ta rằng đừng kiêu ngạo, ăn giàu ngay. Tam Quốc là hiểu được cuộc đời. Quan Vũ dạy ta rằng khi người khác khen ngợi bạn, giàu ngay. Tam Quốc là hiểu được Quan Vũ dạy ta rằng khi người khác khen ngợi bạn